Xin chào quý khán thính giả đã đến với kênh Champa Life News, nơi cập nhật tin tức mới nhất trong ngày. Một lần nữa, duyên nợ lại đưa U16 Việt Nam chạm mặt U16 Indonesia, nhưng lần này mọi thứ đã thay đổi rất nhiều bởi đây là trận chung kết U16 Đông Nam Á. Rõ ràng, việc phải nhận thất bại tại vòng bảng đang khiến cho những chiến binh sao vàng khát khao trả nợ hơn bao giờ hết. Liệu rằng các cầu thủ U16 Việt Nam có thể đánh bại Indonesia để giành lấy chiếc cúp lớn đầu tiên trong sự nghiệp? So về phong độ thi đấu, U16 Việt Nam đang có phần hơi lép vế hơn so với đối thủ. Thầy trò huấn luyện viên Nguyễn Quốc Tuấn thi đấu 4 trận gần nhất, thắng 3 và thua 1. Ngược lại, U16 Indonesia thắng cả 4 trận đấu, trong đó có một trận thắng trên chấm 11 m. Trên thực tế, trận thua duy nhất của U16 Việt Nam trong giải đấu chính là lần chúng ta ngã ngửa trước đội chủ nhà. Xét về lịch sử đối đầu của cả hai đội, U16 Việt Nam từng gặp U16 Indonesia 6 lần trong quá khứ. Các chiến binh sao vàng chỉ có một lần duy nhất đánh bại đối thủ này, thua 3 lần và 2 có trận đấu bất phân thắng bại. Có thể thấy, mọi thứ đang không thực sự ủng hộ U16 Việt Nam, song với một quyết tâm đủ lớn, thầy trò huấn luyện viên Nguyễn Quốc Tuấn đã sẵn sàng để tạo nên bất ngờ. Đội hình xuất phát U16 Việt Nam và U16 Indonesia. Đội hình U16 Việt Nam gồm có Đình Hải, Quốc Kiên, Đình Thương, Thăng Long, Công Phương, Đức Phát, Hữu Trọng, Hoàng Sơn, Long Vũ, Đức Thiện, Trung Nguyên. Đội hình U16 Indonesia gồm có Fathur Rachman, Nuviat Sự Bekja, Dennis Sapuchen Anto, Kufai H. Rizky, Ucha Razak, Nabil Asira, Zidane Arosis, Prasasti Akbar, Iqbal Wayang, Rizky Afrizo. U16 Indonesia được chơi dưới sự cổ vũ của 30.000 khán giả sân nhà. Ngược lại với U16 Việt Nam, đó là một sức ép vô cùng khủng khiếp. Đó cũng là lý do vì sao đội bóng xứ Vạn Đảo nhanh chóng phủ đầu U16 Việt Nam hòng tìm kiếm bàn thắng từ sớm. Tuy nhiên, các cầu thủ của chúng ta đã đứng vô cùng vững vàng. Sau 15 phút đầu tiên để cho đối thủ chơi lấn sân, U16 Việt Nam nhanh chóng vùng dậy phản công. Cơ hội nguy hiểm đầu tiên thuộc về Công Phương với một cú đánh đầu đầy dũng mạnh. Đáng tiếc, bóng lại đi trúng vào vị trí của thủ môn Fathur Rachman. Khi đã ổn định được thế trận, các chiến binh sao vàng càng chơi càng tự tin. Liên tục những pha phản công, Long Vũ, Đình Sơn tung ra những cú dứt điểm. Dẫu vậy, chúng ta thiếu đi một chút may mắn để có được bàn thắng đầu tiên. Khi tất cả tưởng chừng hiệp 1 sẽ khép lại mà không có bàn thắng nào được ghi, bất ngờ Indonesia có được bàn mở tỷ số do công của Rizky Afrizo. Trong bàn thua này, hàng thủ của U16 Việt Nam đã mắc sai lầm, tuy nhiên cú dứt điểm của Rizky Afrizo vào góc xa khung thành là quá khó. Sang đến hiệp thi đấu thứ hai, dù bị dẫn bàn song U16 Việt Nam vẫn chơi vô cùng tự tin. Công Phương và các đồng đội liên tục đe dọa khung thành đối thủ, nhưng đáng tiếc bàn thắng vẫn cứ liên tục lẩn tránh chúng ta. Dù rất nỗ lực, U16 Việt Nam vẫn phải nhận thất bại 0-1 đầy đáng tiếc. U16 Indonesia trở thành nhà vô địch của giải U16 Đông Nam Á, trong khi đó những chiến binh sao vàng nhận được tấm huy chương bạc. Chương trình của chúng tôi đến nay đã hết. Quý vị nhớ like, share và nhấn nút đăng ký kênh để nhận video mới nhé. Xin cảm ơn.